Chào bạn, có hội viên góp ý nói về phong trào New Age. Đây là một trào lưu văn hóa theo đuổi tính tâm linh xuất hiện mạnh vào những năm 1970 đến 80 tại phương Tây nhằm khắc phục tâm trạng trống rỗng của thời hiện đại khi tôn giáo truyền thông đã suy yếu, trong đó có sự kết hợp của nhiều lĩnh vực như tâm lý học, sinh học và chủ nghĩa huyền bí vận động. Tình cờ là chủ đề này có thể liên hệ với mấy vấn đề khác mà hội viên hỏi về Trần Biệt Quân, Ken Wilber và Annie Chen. Mình xin giải thích tại sao có liên hệ. Đầu tiên, ông Trần Biệt Quân là một nhà đào tạo nổi tiếng tại Việt Nam, được biết đến qua các khóa học về giáo dục con gái, tư duy quản trị và nghệ thuật lãnh đạo, thông qua những phương pháp như lãnh đạo chính mình, tránh kiến và thấu hiểu bản thân dựa trên nền tảng ba cốt rễ: đạo đức, trí tuệ, nghị lực. Theo mình, đó là một phiên bản phân đấu của phong trào self-help, sử dụng ngôn ngữ của nho học và Phật giáo thay vì các khái niệm tâm lý học phổ biến ở phương Tây để truyền đạt thông điệp tương tự, tức là khuyến khích cá nhân tự hoàn thiện bản thân thông qua học tập, rèn luyện và thay đổi nhận thức. Và mỗi người đều biết người trẻ Việt Nam rất cuốn với self-help. Theo mình, self-help có thể xem là biểu hiện thế tục hóa của New Age. Mục đích chính của self-help là nhằm đạt tới thành công và hạnh phúc, chứ không nhất thiết theo đuổi giác ngộ hay tính tâm linh như New Age. Nhưng self-help cũng giống New Age ở chỗ có thể mang một dạng tư duy ma thuật magical thinking, tức là tin rằng việc thay đổi nhận thức sẽ giúp thu hút thành công, tình yêu, hạnh phúc và cơ hội đến với mình. Và magical thinking chính là điều mà Ken Wilber phê bình nhiều nhất. Tuy nhiên, ông cũng được xem là một nhân vật tiêu biểu của New Age và đã phát triển một hệ thống lý thuyết có vẻ khoa học hơn. Nhiều tác phẩm của ông cũng đã được dịch sang tiếng Việt. Với Ken Wilber, tư duy ma thuật dường như là một cách nghĩ thiếu lý tính, giống như ở trẻ em hoặc các xã hội nguyên thủy, tức là dễ tin vào phép thuật, tiền báo và các liên hệ huyền bí. Theo ông, việc theo đuổi tính tâm linh không thể loại bỏ lý trí, mà phải đi qua lý trí rồi mới vượt lên trên lý trí, tức là vừa phải tôn trọng khoa học và tư duy phản biện, vừa ý thức rằng vẫn còn những chiều sâu của trải nghiệm con người mà khoa học chưa giải thích hết. Dù sao đi nữa, hệ thống lý thuyết của Ken Wilber có tham khảo rất nhiều từ tư tưởng Đông Á như Phật giáo và Đạo giáo. Và điều đó cũng dễ hiểu vì tư tưởng Đông Á có một đặc trưng là theo đuổi đời sống tinh thần, trong khi không sùng bái thần linh nhiều lắm. Theo thủ ngữ truyền thông là tu dân tinh tịnh, tương tự như New Age ở chỗ điều nhằm nâng cao cảnh giới tinh thần. Theo ý kiến cá nhân mình, nếu việc tu dân tinh tịnh được thế tục hóa thì cũng sẽ có phần giống với self-help hiện nay. Từ câu hình tu dân tinh tịnh để giải thích tư tưởng Trung Hoa chính là văn phong của cuốn lịch sử tư tưởng Trung Quốc của Annie Chen, và là người Pháp quốc họa, đồng thời cũng là một nhà hán hộ rất uy tín tại Pháp. Cuốn sách này từng đoạt giải thưởng học thuật tại Pháp và sau khi được dịch sang tiếng Việt cũng được nhiều cơ quan truyền thông giới thiệu. Sở dĩ cuốn sách này được đánh giá cao là vì bà xuất phát từ câu hình tu dân tinh tịnh, chứ không phải có ép theo các tiêu chuẩn triết học phương Tây, vì vậy trình bày được trí tuệ độc đáo của Đông Á. Tóm lại các nội dung ở trên, mình xin đưa ra một quan điểm cá nhân rằng nếu việc tu dân tinh tịnh và văn hóa New Age được thế tục hóa thì sẽ có phần giống với self-help. Cả hai đều nhằm nâng cao cảnh giới tinh thần, trong khi không giống về việc sùng bái thần linh nhiều lắm, nhưng khác biệt ở chỗ điều đó đã tồn tại từ lâu trong truyền thống Đông Á. Còn tại phương Tây thì đây là một hiện tượng hiện tại xuất hiện sau khi niềm tin Kitô giáo bị lung lay bởi tư duy khoa học. Và nếu bạn với tư cách là một người Đông Á bị cuốn hút về New Age hoặc self-help hiện tại, trong khi lại không hiểu truyền thống tu dân tinh tịnh của Đông Á, thì có vẻ như là mất cô văn hóa. Tiếp theo, mình xin giải thích điều đó chi tiết hơn.